việc nên mình mới không thể nói chuyện với anh ấy qua điện thoại được. Vậy thì mình sẽ viết những dòng tâm sự vào đây, rồi đặt vào cuốn sổ này. Sau này anh Sáng về, mình sẽ cho anh ấy đọc những bức thư này. Mong là chuyến đi công tác của anh ấy gặp nhiều may mắn và có thể học hỏi thật nhiều. Mà từ hôm anh Sáng đi công tác đến giờ cũng không có ai đến trang trại cũ để chăm sóc vườn rau. Hay là bây giờ mình đến đó xem những cây rau thế nào nhỉ? Tôi cảm thấy thương quá. Mà vườn rau ở đây tốt thật đấy. Cây rau tốt như này, hay là mình thu hoạch đi để cho những cây bắp cải lên lên nhỉ?
to thật đấy. Mặc ra thì không ra cả luôn.
cái quần cái ủng cái rác này không? Cái quần hàng là đang đứng này là cân dầu lột ba này có chưa có 40.000 thôi 2 cân này người ta còn lấy 5 số quả đấy đây mới là dám này. Phải là dám mà em để bày em có ăn đâu mà cứ dám mới bày em ăn này. Đây lấy quả này về em cọ rửa qua mới làm sao cho nó đẹp để em bày. Quả này em rửa. Ăn thì em vẫn ăn này em. 2 cân vào đồ quán vào. Để ra anh hôm nọ nó đi qua nhà em nó bán con gà của nó bọn nó lấy phải để bày. Nếu mà không ngon thì chống trả đài. Ngày nào hay. Chứ còn nên tại sao em không bắt ra bọn này lên thịt bò khen gà đang nằm đông dễ em ăn nó còn xấu ấy quả này là em bình không có nhiều không có rau màu ăn này mà nặng cái này đi xe máy à hay đi đèo xe đạp? Cải mèo. Xe máy anh đi đèo. Có rau cải ạ. Chứ nặng này thì đúng rồi. Này cái này mà 10.000 đâu. 10.000 đây. Thì đấy chọn chúng nào thì chọn. Đây. 10.000 đây. Có cải 5.000. Hả? 5.000. Làm gì có 5.000 cây người ta không thấy mà. Bao nhiêu bó cháu? Vừa đi tập thể dục vừa ấy. 5.000. Ở đấy một bó. Đi sang ngoài xào. Cho tí gừng. Nó bị chạy mưa đấy thôi, quả bé tí nó đã hỏng rồi. Mua đi chị mua đi. Cái này chính là giòn dưa, cái này chưa ngon nhé, nó đang ngon. Nó ăn thôi. Ăn về đâu? Trong nhà em có trồng ít mà đây ra hoa chỉ cả này. Mời ông chồng nhá. Mai ăn đi. Anh ăn gì không? Mua rau hả? Cho anh cái hào đi. Anh một túi 10.000. Ui lấy 10.000 này anh. Cuối giờ hết. Hết hết ngày giờ cân đâu rồi trong. Không gây thì tuổi gì cho chú ạ? Cái quả này của cháu hay nhỏ. Không. Có bưởi. Mở cái đồ treo nó lại mèo nó trái lên tí này. Nó này kiến nó của chị nó bâu vừa cái này vừa quái kiến vào. Em một quái kiến thêm vào kiến thêm vào. Mày giải kiến đi hết à luôn. Không lên ở đâu. Hả không? Nó có cái nhân mộc nhĩ nhưng nó là nhân mộc nhĩ. Bánh dày đi đây. Có bưởi. Ôi chứ còn mưa ở nhà không gì hết, không gì hết. Cô ơi, cô mua rau cải mèo không ạ? Rau ngon lắm ạ. Bán 3 tiền bó. Cho bán 5.000 thôi ạ. Cái này xào ngon lắm. Bà lấy mấy bó? Rồi. Bà này bó nào?
Có thể là nó có cả già cả non. Cái gì vậy ạ? Nhiều người lắm. Nhà bà răng nó khỏe. Giống kiểu bà làm chả hết thì đủ rồi còn đéo. Tao bảo mày tí nó mày cân cái chả với quả luôn đó. Non để tao bắt gấm nữa. Cái cho mày một nửa. Đẹp quá nhỉ? 30.000 ở đây coi. 5.000 thôi ạ. Đây bán cho tôi hàng cô và 400 đấy. Mối đẹp mà. Dưa đẹp. Mỗi tháng mấy chục. Có tiền mớ đâu em? Chỉ 2 mớ. Đây. Không lại đi đón cháu ngày ngắn thế này thì làm gì có thời gian mà trồng rau. Em thích thì em nấu mà để em mua em luộc em còn chưa ăn. Mua về tích về đấy chửi. Hôm nay còn để dành lại 2 quả dài dài mà để em nướng em còn vứt tủ em không chưa nướng. Con thấy cái ngô này ngọt ngọt. Tại dưa này còn dưa nhiều. Bạn ơi, ăn quả dưa đi. Ăn đất nào không? Nghe như bảo là nhà làm nghĩa chị ơi, chị ơi, con nghĩa có nhà Thì nghe tin nó bảo là bị phá sản mà chị sang đây để hỏi thăm mà cũng chẳng thấy ai nhỉ. thế à? Thế khổ em nghe thế mà đến để sao hỏi thăm bà tí. Chứ em bây giờ thăm bà như việc chị ạ. Không cái bà ấy đâu. Bà ở với con trai nhà bà ấy mà. Con trai bà đi công tác rồi. Cháu cho các cô thủ tiêu ạ. Cái thủ tiêu mà hôm nay cháu có nhìn thấy bà Mỹ ở đâu không? Cháu không cô ạ. Hôm trước cháu cũng đến đây nhưng mà thấy nhà lại đóng cửa. Thế mấy hôm nay cô thấy là bảo công ty bị phá sản là cô cũng muốn sang đây hỏi thăm mà cũng không thấy bà ấy đâu. Thế ạ? Không có ạ. Thế để cháu vào trong nhà xem ai mắc thì cháu thì bà ấy bảo bác Nghĩa ơi! Bác Nghĩa à! Sao cửa vẫn khóa thế này nhỉ? Thấy bảo là bà ấy đầu tư vào cái dự án gì của ông Tuấn ấy bị người ta lừa mất hết tiền rồi cháu ạ. Thế ạ? Nên mấy hôm nay cô nghe thấy thế là cô muốn sang hỏi thăm bà tí nhưng mà không thấy đóng cửa suốt, không thấy người đâu. Vâng. Thế thì cháu biết chỗ công ty của chú Tuấn để cháu đến đấy hỏi thăm xem thấy bác Nghĩa ở đấy không nhá. Thế cháu đến cháu hỏi thăm xem có thấy bà ấy không. Dạ vâng ạ, để cháu thấy luôn ạ. Cho bác cô. Thế chị ơi, thế chị mà thấy bà ấy về thì chị gọi em nếu như thì em sang hỏi thăm bà ấy. Nhưng mà bà ấy về thì chị
Mời vào. Cháu chào chú ạ. Từ kia ra, cháu ngồi đi. Thế hôm nay chắc là có việc gì đến gặp chú ạ? Dạ vâng ạ. Cháu đến đây muốn hỏi chú là bạn của bác Nghĩa. Chú có biết bác ấy đi đâu không? Vì mấy hôm nay cháu đến tìm mà không thấy bác ấy đâu cả. Hiện tại thì chú cũng không biết bà đi đâu đâu. Bởi vì cái nhà của bà ở đây thì là bà bán rồi. Thế nên là bà bây giờ là không ở đấy nữa. Bán nhà? Bác Nghĩa phải bán nhà như vậy. Thế có phải là công ty của bác ấy bị phá sản không ạ? Thế thì cháu cũng đã biết chuyện này rồi à? Dạ vâng, cháu cũng mới nghe chuyện này và cháu cũng chỉ được mọi người kể qua thôi, chứ còn chính xác về sự việc thì cháu cũng chưa được rõ lắm. Thế chú có biết về chuyện công ty của bác Nghĩa bị phá sản không ạ? Chú có thể cho cháu biết được không ạ? Thật ra thì chú cũng có một cái dự án mà làm chung với lại công ty của bà Nghĩa. Nhưng chú cũng đã kiểm tra rất kỹ rồi. Dự án này không có vấn đề gì cả. Thế cho nên hai công ty đã đầu tư vốn này vào để làm. Thế mà không hiểu sao Linh lại thu gom toàn bộ cái số vốn này. Số tiền của hai công ty này thì Linh cũng đã nắm giữ toàn bộ. Và Linh cũng đã rời khỏi khu vực này. Một số tiền lớn như vậy mà Linh cũng dám lấy. Mà sao chú không báo cảnh sát để họ giúp chú điều tra việc này? Vì cháu nghĩ nếu như chú báo cảnh sát, họ sẽ giúp chú lấy lại được số tiền. Mà biết đâu bác Nghĩa lại không phải bán nhà ạ. Thì thời điểm này ấy, thì chú không thể báo cảnh sát được. Bởi vì việc này thì cháu không làm kinh doanh nên là cháu cũng không nắm được đâu. Mà chú đã đến nhà để tìm chị Linh hỏi rõ về việc này chưa? Việc này thì chú chưa đến. Nhưng mà bà Nghĩa cũng đã đến rồi. Nhưng mà không gặp được Linh. Mà bây giờ liên lạc thì cũng không liên lạc được nữa. Thế cháu sáng đâu mà lại không đến đây gặp chú mà lại là cháu? Dạ, thưa chú, hiện tại anh Sáng đang đi công tác ở bên nước ngoài nên là anh ấy cũng chưa biết chuyện công ty bị phá sản. Và cháu cũng thấy lo cho bác Nghĩa nên là cháu mới đến đây hỏi chú. Chú, chú là bạn của bác Nghĩa lâu rồi ấy. Chú có biết những người bạn của bác ấy không? Hay là chú gọi điện hỏi giúp cháu xem bác Nghĩa có đến những chỗ đó không ạ? Bạn của bà Nghĩa thì chú biết. Nhưng mà chú tin chắc rằng là bà cũng không đến đấy đâu. Đó ạ. Ngoài cháu Sáng ra ấy, thì bà Nghĩa còn một người con trai nữa. Chú nghĩ là khả năng là bà Nghĩa ấy về đấy ở đấy cháu ạ. Vậy chú có biết nhà con trai của bác Nghĩa không? Chú cho cháu địa chỉ, cháu đến đấy xem bác ấy có ở đấy không ạ? Ui, nhà con trai của bà Nghĩa thì ở xa lắm. Cháu không đến đấy được đâu. Thôi cháu cứ đi về đi. Cháu không phải lo việc đấy đâu. Để chú giải quyết việc công ty xong đã thì chú sẽ đi tìm bà đấy. Dạ vâng ạ. Nếu như mà có thông tin gì của bác ấy thì chú cho cháu biết với nhá. Được rồi, nếu có thông tin gì thì chú sẽ cho cháu biết. Dạ vâng, cháu cảm ơn chú. Cháu chào chú ạ. Rồi, cháu về nhé. Dạ vâng ạ. Nhẽ ra thì ngay từ đầu mình không xét sắp cho con bé Linh làm việc này thì công ty sẽ không mất một số vốn lớn như vậy.
vườn này anh Sáng trồng nhiều hoa đẹp rất đấy. Nhắc tới anh Sáng mới nhớ đến mẹ anh ấy. Đúng lúc anh Sáng đi công tác thì công ty của bác lại gặp khó khăn. Kể ra bác ấy cũng vất vả thật đấy. Cũng chẳng biết làm thế nào nữa. Mà giờ này chẳng biết bác ấy đang ở đâu. Chị. Tường à, em ngồi đi. Chị đã biết chuyện gì chưa? Chuyện gì vậy em? Công ty của mẹ anh Sáng phá sản rồi đấy. Mà việc này lại còn liên quan đến cả Linh nữa cơ. Chị đã biết việc này chưa? À, việc này thì chị cũng mới biết rồi. Nhưng mà chị đến nhà mẹ anh Sáng mấy lần nhưng mà không thấy bác ấy đâu cả. Không biết giờ này bác ấy đi đâu nhỉ? Vì mẹ anh Sáng thì em cũng không biết. Mấy hôm trước em đi qua thì vẫn thấy bà ấy ở nhà. Còn hôm nay đi qua thì em lại không thấy ai cả. Hôm nay chị cũng có nghe mọi người nói là công ty chú Tuấn và công ty mẹ anh Sáng có đầu tư một ít vốn ra để làm dự án gì đó. Nhưng mà Ninh đã lấy toàn bộ số vốn và số tiền đó để bỏ trốn rồi em ạ. Mà chú Tuấn còn kể với chị mẹ anh Sáng còn phải bán toàn bộ tài sản và ngôi nhà đi để trả nợ nữa cơ. Nên là ngôi nhà đấy bây giờ chắc bác ấy không về đấy ở nữa đâu. Em đã từng làm việc với chú Tuấn một thời gian rồi. Chú Tuấn là một người rất thông minh và khôn ngoan trong lĩnh vực kinh doanh chị ạ. Mà chú Tuấn vẫn còn bị chị Linh lừa. Vì vậy em nghĩ chị Linh không phải là một người đơn giản đâu. Đúng là Linh có nhiều mưu kế để làm hại người khác cũng như là lấy tài sản của công ty mẹ anh Sáng thật. Nhưng mà chị vẫn thắc mắc tại sao chú Tuấn với bác Nghĩa không báo cảnh sát để họ điều tra về việc này nhỉ? Nếu như cảnh sát điều tra thì chú Tuấn có thể lấy lại được số tài sản đấy mà. Việc này thì em biết. Công ty của chú Tuấn để có được như ngày hôm nay, chú ấy đã từng làm một số việc không minh bạch chị ạ. Cũng đã từng chiếm đoạt tài sản của một vài công ty. Vì vậy em nghĩ chắc chắn ông ấy sẽ không dám báo cảnh sát đâu. Vì nếu như công an điều tra về khối tài khoản của chú Tuấn thì sẽ lộ tất cả những việc ông ấy làm trước đây. Vì vậy ông sẽ không báo công an đâu chị ạ. Nhưng mà nếu như mà công an không vào cuộc thì sẽ không thể nào điều tra được cái số tiền mà Linh đang giữ. Như thế thì mẹ anh Sáng cũng khó mà lấy lại được. Nhất là bây giờ bác ấy đã mất toàn bộ tài sản, thậm chí còn phải bán nhà đi trả nợ. Như thế thì bác ấy cũng không có chỗ ở đâu em ạ. Mà chị đã báo cho anh Sáng chưa? Chị chưa. Vì chị thấy anh Sáng vừa mới đi công tác mà lại ở tận bên nước ngoài nữa, đi lại cũng khó khăn. Bây giờ mà chị nói cho anh ấy biết về việc công ty thì sợ anh ấy cũng không giải quyết được vì ở xa, mà lại càng làm cho anh ấy lo lắng thêm, nhỡ lại ảnh hưởng đến chuyến công tác em ạ. Cũng khổ thân bác ấy, con trai vừa mới đi công tác mà công ty lại xảy ra chuyện. Chị cũng thấy thương bác ấy. Mà em có cách nào để giúp bác ấy được không? Nếu như ông Tuấn, bà Nghĩa mà không chịu báo công an thì chỉ còn một cách này thôi chị ạ. Cách gì vậy? Chị hãy em bảo. Nhưng mà như thế liệu Linh có báo cảnh sát không? Chị yên tâm, Linh không dám báo cảnh sát đâu chị ạ. Bởi vì cô ta đang chiếm đoạt một số tài sản rất là lớn như thế này. Bây giờ mà báo công an thì chắc chắn cô ta sẽ là người bị điều tra đầu tiên. Khéo được đấy. Bởi vì nếu như mà Linh có báo cảnh sát thì biết đâu họ lại giúp chị điều tra về cả những cái giấy ADN giả mà Linh đã làm trước đây. Như vậy mọi việc chả càng sáng tỏ hơn à? Đúng rồi đấy chị ạ. Nhưng mà em tin chắc Linh sẽ không dám báo công an đâu. Thế thì chị em mình triển khai luôn kế hoạch này nhá. Vâng. Thế chị đi chuẩn bị đồ đi.
để em nhắn tin nhờ người bạn. Thì em nhờ bạn đi. Được chưa Tường? Được rồi chị ạ, em đã nhờ bạn em được rồi. Giờ chị em mình đi luôn thôi. Đây trời động mưa mà đến tận nhà như này, mẹ chị mà biết mẹ chị lại mắng hai chị em mình đấy. Rồi, chị để em nói. Đây, chị nấp vào đây. Mà vào nếu mà thấy mẹ chị thì em tránh đi nhá. Ok chị. Tao về nhà tao lấy ít đồ. Tao lấy ít đồ xong tao đi thôi mà. Thế mày đang ở đâu ấy? Trốn cho nó kỹ kỹ đi nha. Em có thấy mẹ chị ở trong nhà không đấy? Em không thể nghĩ được nữa. Mình cứ đi theo dõi cô ta đã. Thế nhá. Để tao đi đã. Cái gì đấy Tường? Đây chỉ là một chút thuốc mê thôi chị. Chị cần lấy chút. Được rồi đấy chị ạ, cô ta hôn mê rồi. Ôi! Cho cô ấy lên xe đi. Tường ơi, bây giờ mình mang Ninh đi đâu được? Chị để em tính. Biết rồi, mày đưa anh đến ngôi nhà hoang phía đông nhá. Dạ vâng ạ.